kênh của chị Bibi. Hôm nay thì chị Bibi sẽ hướng dẫn chúng mình tự làm hình dán sticker búp bê thay quần áo thời trang nhé. Chúng mình cùng bắt tay vào làm thế nào. Đầu tiên là chúng mình sẽ phải vẽ một hình búp bê lên tờ giấy trắng như thế này. Các em sẽ vẽ trước bằng bút chì, rồi sau đó chúng mình sẽ viền lại bằng bút mực nhé. Phần tóc thì chị chỉ vẽ cho búp bê như thế này thôi, để búp bê có thể thay thế được nhiều bộ tóc khác nhau. Tiếp đến là đôi mắt to tròn và long lanh, rồi đến cái mũi, cái miệng. Chúng mình cứ viền lần lượt đến khi hết các nét. Rồi sau đó các em sẽ tô màu lên nhé. Chị sẽ cho búp bê mặc bộ quần áo ngắn như thế này để bạn có thể thay được thật nhiều bộ quần áo sặc sỡ khác. Đầu tiên thì chị Bibi sẽ tô búp bê có một mái tóc màu nâu. Chị sẽ chọn màu da để tô toàn bộ thân của búp bê. Và chị sẽ tô cho búp bê một bộ quần áo màu hồng nhạt, có viền đỏ đậm. Sau khi tô và vẽ xong thì chúng mình sẽ dùng kéo để cắt rời bạn búp bê này ra nhé. Và bây giờ thì chị Bibi sẽ tiến hành làm bộ quần áo đầu tiên cho bạn búp bê. Chị sẽ đặt bạn búp bê lên một tờ bìa trắng, vẽ viền xung quanh cái đầu để làm phần tóc cho bạn búp bê. Hôm nay thì bạn búp bê sẽ đội một cái mũ và có một mái tóc ngắn ngang vai. Vẽ bằng bút chì xong thì đương nhiên là chúng mình sẽ phải viền lại bằng bút dạ rồi.
rời hình này ra như thế này nhé. Sau đó, các em sẽ dùng dao rạch giấy, rạch theo đường mái. Như vậy thì chúng mình mới cài được mái tóc này vào búp bê. Để làm được bộ quần áo thì các em cũng ướm búp bê lên tờ giấy bìa và vẽ những cái nét xung quanh để bộ quần áo có thể vừa vặn. Chị Bibi sẽ vẽ cái áo trước. Tiếp theo, để hợp với chiếc áo phông này thì bạn búp bê sẽ mặc một chiếc quần bò thật là trẻ trung và năng động. Các em có thể vẽ quần bò dài giống chị Bibi, hoặc chúng mình có thể vẽ váy này, hoặc là quần sóc ngắn cũng được nhé. Chị Bibi sẽ tô chiếc áo màu xanh rêu. Và các em nhớ, chúng mình phải tô nó thật là kín. Chiếc áo này sẽ nổi bật hơn với viền cổ và viền tay áo màu đỏ đấy. Chúng mình có thể sử dụng màu xanh đậm hơn để tạo các nếp gấp cho chiếc áo. Chiếc quần bò thì chị sẽ tô màu xanh dương đậm và bạn ấy sẽ đeo một chiếc dây lưng màu nâu. Chúng mình có thể sử dụng các tông màu xanh dương khác nhau để tạo độ đậm nhạt cho chiếc quần nhé. Rời hình này ra là chúng ta đã được một bộ quần áo rồi. Bây giờ chúng ta sẽ vẽ nốt đôi giày cho bạn búp bê là xong.
bê mặc bộ quần áo này lên thôi nào. Nếu các em muốn biết chị Bibi sẽ thiết kế những bộ quần áo nào cho búp bê nữa thì hãy đón chờ ở những tập tiếp theo nhé. Chúng mình đừng quên like, share và subscribe Bibi Channel để đón chờ thật nhiều những video thú vị khác.